Hi Dafa, everyone. I'm so happy to be with you again. So today we continue with our last course, 10 course for Introduction to Meditation. So today we continue. So before we begin, as usual, we do small chanting for preparation the mind. So very important, first we take refuge in Buddha, Dharma, Sangha. So we say like Buddha, he said, I show you the way to liberation, but liberation depends on you. So this way, what we need to achieve our own liberation, nirvana, enlightenment, is the practice of two qualities, calm abiding, special insight. And first of all, important is calm abiding. So for this reason, we will study together and we will practice meditation. Yeah. Thầy rất là vui khi gặp lại mọi người ha. Hôm nay để đầu giờ thì như thường lệ mình sẽ đọc kinh để dâng lên Đức Phật và nhớ lại là quy y Tam Bảo, quy y Phật, quy y Pháp, quy y Tăng. Để đạt được cái sự hạnh phúc thì việc đầu tiên là mình phải tu tập về sự thiền định, như Đức Phật đã nói là Đức Phật là chỉ là người chỉ đường, cung cấp các phương tiện để về cái sự chỉ dẫn để cho người hành giả tu tập. Và cái việc đạt được giác ngộ không cũng là do cái công của mình tu tập, chứ không ai làm ra cái điều đó được. Nên là thầy rất là vui khi mình cùng nhau học tập và tu trì để mà đạt được cái sự hạnh phúc viên mãn như vậy. Thì mình đầu giờ thì mình đọc kinh và ngồi thiền một cái thời thiền ngắn. Yeah. Yeah, because we are Buddhists. So Buddhist means not only like culture, Buddhist culture, but means Buddhist insight. Buddhist insight means we practice Buddha teaching. So Buddha teaching all included into calm abiding, special insight. So that's why it's very important. Yeah, vì mình là Phật tử nên là Đức Phật dạy là quan trọng nhất là phải học để có đạt được cái sự định, và nhờ có định thì mới phát sinh được tuệ. Nên là cái điều này là cái điều căn bản cho tất cả cái việc hành trì và các việc học tập về Phật Pháp để đạt đến cái quả vị Phật, là bước đi trên cái con đường giác ngộ. Example, Buddhist monk. Buddhist monk not mean only wearing this dress and cutting the hair. Buddhist monk means practice calm abiding, special insight. Thầy nói là chẳng hạn như là thầy tu không phải là tu sĩ, không phải là người mặc đồ tu sĩ và cạo đầu, nhưng mà tu sĩ là người thực hành định và tuệ, tu tập để có đạt định và phát sinh tuệ. Vậy là mọi người ai cũng là tu sĩ hết khi mình học điều đó. Yeah. Okay, so we begin. Yeah. Homage to the teacher, transcendent conqueror, the one thus gone, destroyer of the enemy, Buddha, perfectly enlightened, all-knowing and good. To the one gone to bliss, knower of the world, supreme guide of ordinary beings to be tamed, unsurpassed teacher of gods and humans, Buddha, transcendent conqueror, glorious and victorious, Shakyamuni, I pay homage to you. Make offerings and take refuge in you. When you were born, O supreme among humans, you took 7 steps on this great earth and said, I am supreme in this world. To you who were wise then, I pay homage. Body perfectly pure, sublime and magnificent form, ocean of wisdom like a mountain of gold. Your fame blazes in the 3 worlds, perfectly enlightened protector, I pay homage to you. Endowed with the supreme signs, a face like an immaculate moon, similar to the color of gold, I pay homage to you. Nothing in the 3 worlds is as pure as you. O incomparable great sage, I pay homage to you. Protector of great compassion, omniscient teacher, field of merit and virtue as vast as the ocean, to the one thus gone I pay homage. Pure because free of all attachment, liberating from the lower realms because virtuous, to the supreme and ultimate Dharma that alone leads to peace I pay homage. Teaching the path to freedom after freeing themselves, remaining purely and firmly in the trainings, field of sublime qualities, to the Sangha also I pay homage. Do not commit any negative act, accumulate abundant virtue. Master your own mind, this is the teaching of the Buddha.
A star, a mirage, a flame, illusions, dewdrops, bubbles, dreams, lightning, and clouds. Consider all compounded phenomena as such. Because of this merit, may I attain the state of all-seeing and conquer the enemy of faults, and may I be able to liberate migrant beings from the ocean of conditioned existence, where they are tossed about by the waves of old age, sickness, and death. I offer this ground scented with incense, resplendent with flowers, adorned with momiru, the four continents, the sun, and the moon, all visualized as a Buddha field. May all beings delight in this pure land. O precious Master, I offer this mandala of jewels to you. Sashi Bhagi Chuti Meto Cham Riram Lishi Nyinde Gemba Di Sangye Shindu Mikte Buwai Roku Namda Shila Chupa Sho Idam Guru Rena Mendela Kam Niyadayami. In the sublime Buddha Dharma in assembly, I take refuge until enlightenment. Through the merit gained by giving the teaching, may I attain Buddhahood for the benefit of all sentient beings. In the sublime Buddha Dharma in assembly, I take refuge until enlightenment. Through the merit gained by giving the teaching, may I attain Buddhahood for the benefit of all sentient beings. Sangye Shudan Songye Shonam La Chanchu Pandu Dani Kyamsu Shin Dagi Chushe Gibe Shonam Gi Gola Benji Sangye Rumba Sho. Lombe yula yewa shi chi chi yang dan zhen la shi xin che ba yi shi ne lang dong zhen du de wei lang yu tu yu la yewa xin yi
Okay, perfect. Okay, come on. Okay, so we continue our course today. So last week we finished. The sound is okay. Okay. The sound Dạ, is good? nhà mình nghe tiếng rõ không ạ? Dạ, tiếng rõ không ạ? Rõ. Okay. Dạ rõ. So last week we finished to explain. We say like 5 hindrance to meditation and 8 antidotes. Do you remember all of these? Dạ, thầy nói là tuần rồi chúng ta học rồi có 5 chướng ngại và 8 phương pháp đối trị, nhà mình còn nhớ không ạ? Or maybe you forgot. You have second hindrance, forgetting the instruction. You forgot. Hay là quên rồi cái phần chướng ngại thứ hai là phần quên. Đường thành Phật, con đường thành Phật của chúng ta. But it's okay. You have recording. You can listen again. You're lucky. Nhưng không sao đâu. Vẫn còn có nghiệp tốt là vẫn có thể nghe lại. So this way we continue. So just remember, okay? Just remember we have five hindrance when we practice meditation. First hindrance we say laziness. There are 4 antidotes. We say like having confidence in the advantages of calm abiding, developing the aspiration, developing joyous effort, and suppleness. Dạ, thầy nói là cái đầu tiên đó là cái lười biếng thì nó cần phải 4 phương pháp đối trị ha. Nhắc lại là cái đầu tiên á, là phải có cái niềm tin vào thiền định, cái thứ hai là cái lòng khao khát, cái thứ ba là cái sự tinh tấn, rồi cái thứ tư là cái sự nhu hoạt. Khi mình ngồi thiền có được cái nhu hoạt đó, cái đó là mình thực hành mình sẽ cảm nhận được. After we have the second hindrance, we say forgetting. So it means the mind losing the mind. So this way we need to practice this antidote. Number 5 antidote is the mindfulness or attention. We bring back the mind or we keep the mind. This is the main technique for meditation, this mindfulness. Dạ, cái thứ hai là cái sự quên. Ngồi thiền mà mình quên đối tượng thiền thì cái phương pháp đối trị là mình phải sử dụng cái sự chánh niệm. Lúc nào cũng kéo cái tâm về với lại cái đối tượng thiền. So this is the rope. You remember the rope in the hands of the meditator. Dạ, mình nhìn thấy cái sợi dây thừng. Đó, cái sợi dây thừng ở trên đó, hoặc là dở điện thoại ra con có gửi hình đó. So after you have the number 3 hindrance is most important hindrance for calm abiding, laxity and agitation. To overcome laxity agitation, we need the second tool that the meditator has in the hand is the stick. This means the vigilance. We need to recognize, we need to be aware. Oh, I have agitation, I have laxity. Dạ, cái thứ ba là quan trọng nhất và khó khăn nhất, đó là hôn trầm và trào cử. Nên là mình phải có cái sự tỉnh giác. Cái sự tỉnh giác này rất là quan trọng, giúp cho mình nhận ra là có đang bị hôn trầm, có đang bị trào cử không, gì đó mình mới có thể sử dụng phương pháp đối trị phù hợp. And number 4 hindrance means we don't apply the antidote. So we need to, at this time, when there is laxity and agitation, so number 7 antidote, we apply the antidote. Phần thứ tư đó là khi mình gặp khó khăn, khi mình gặp những cái chướng ngại đó thì mình phải sử dụng phương pháp đối trị. Còn cái cuối cùng đó là mình không cần sử dụng phương pháp đối trị luôn. Cái là phần thứ 5 ạ. And for the last hindrance, when there is no more laxity and no more agitation, example at the 8th stage in the 9 stages, at this stage we apply antidote, it becomes excess. So this becomes a hindrance. We need to put equanimity and to put more balance. Dạ, con nhắc lại là cái phần cuối cùng là giai đoạn thứ 8 á, thì lúc đó mình là cân bằng thiền rồi. Nên là nếu mình vẫn sử dụng cái phương pháp đối trị thì làm cho cái tâm mình nó bối rối, nó không có an định được. Lúc đó không sử dụng nữa mà thả lỏng, nghĩa là căng chặt quá giờ thả lỏng. Okay, so now we finish this explanation about antidotes and hindrance. So now we will explain how the mind progress into these stages we call 9 stages to achieve calm abiding. So how it progress on these 9 stages, we call these 9 stages 9 concentration, but this concentration, most of them have some faults. So this concentration, they improve until we get the 9th stage, and after we can achieve 10th stage is calm abiding. Dạ, hôm nay thầy sẽ giải thích về các chặng đường để đạt được cái sự định dựa theo 9 cái bước này.
9 bước này thì nằm cái bước cuối cùng của chính là ông sư đang ngồi ở trong cái núi, cái đó là bước thứ 9. Còn cái bước thứ 10 mới lúc đó là thực sự là đã đạt được định. Okay, so now I will explain these 9 stages. So Yeah. first of them, so as you remember, we saw that the elephant represent our mind. So the monk represent ourself, meditator. And we have the different elements like monkey, they represent agitation, laxity, everything like that. Vậy nhà mình thấy ông bà con đang ngồi che mất ông thầy. Nhưng mà đây có cái cây. Cái này một. Yeah, đây là cái cây. Đây thấy không ạ? Đây là con voi, con voi ở trong tranh con ghi là cái tâm ha. Còn đây là cái sự phân tán cái tâm. Thì cái tâm này thầy Yeah, it's okay. Yeah. So like this we have these different. Con vậy đi cho nó dễ thấy. Rồi. Yeah. So this first level, okay, this first concentration. Yeah. Okay. Để thầy chỉnh sửa. Don't worry, they have a picture. Yeah, sure. Okay. So this we have this first concentration. So first concentration we call inner placement of the mind. This first name is called inner placement of the mind. Cái đầu tiên á, cái giai đoạn đầu tiên đó là giai đoạn mà phối trí tinh thần, có nghĩa là cái tâm của mình tập trung vào bên trong, không có phải hướng ra bên ngoài hen. Yeah. So what means inner placement of the mind? Before we begin meditation, the mind, it doesn't go inside. The mind is always outside. It goes to like the monkey, you know, like you want to see, you want to touch, you want to smell, you want to taste, you know, we are always outside. So inner placement means we go inside. Usually the mind goes everywhere. It moves. Is in always not in one place. It's always moving, moving, moving. You want to go there, you see there, looks like the monkey. So it's not placement, it's in moving. So we need to place the mind inside. We choose one object of meditation and we place the mind on this object inside. This is called inner placement. Dạ, thầy giải thích là cái tâm của mình thông thường là nó hay chạy, nó chạy giống như con khỉ ha, nó chạy hết đối tượng này, nó chạy qua đối tượng kia, nó nghe cái này, nó nghe cái kia, nên là khi cái giai đoạn đầu tiên là mình thay vì mình để cho cái tâm nó chạy thì mình có một cái đối tượng thiền, mình giữ cái tâm của mình lên đối tượng đó để cho cái tâm mình nó không chạy sang bên trái, nó không chạy sang bên phải, nó không chạy theo các đối tượng làm cho mình ưa thích nữa. Dạ, cái đó gọi là, còn tiếng Việt gọi là phối trí tinh thần, hay là mình rũ bỏ hoàn toàn những cái bên ngoài dựa theo các căn của mình là mắt, tay, mũi, lưỡi, đó là những cái mình hướng ra bên ngoài. Giờ mình sử dụng cái tâm thức của mình để quán chiếu về đối tượng đó, chứ không phải sử dụng bằng mắt. So like this first concentration, inner placement, is not really good concentration. The mind is so much under the power of agitation and laxity. You see the dark color on the elephant and the monkey is so dark, means a lot of agitation, lots of laxity. So the mind cannot focus correctly, but still we try, we place the mind inside. This is the first concentration. Mình nhìn thấy cái con voi đầu tiên nó đen thui không? Có nghĩa là lúc này cái đầu nó nhiều sự lắm, ngồi xuống một cái là thôi nó cả đống thứ nó trổ ra, nên là rất là khó. Mình thấy cái hình ảnh con voi nó đen như vậy là rất là nhiều. Cả con khỉ cũng vậy, rất là nhiều cái sự suy nghĩ làm phân tán tâm ý khi mình ngồi xuống, mình cố gắng mình định. Yeah. But you don't worry, this is normal, because you see in the image there is a fire. You see, in the first stage, fire is very big. After second fire becomes a little bit smaller. Third smaller, fourth smaller, 5, 6. After 7, whoops, disappear. So this fire means you need to put much effort for practice meditation, to mindfulness, attention, vigilance, because your hindrance is too strong. So in the beginning, it's normal, it's hard. You put a lot of effort, difficult, you don't achieve good concentration, but you continue practice. After effort will be less, the fire diminish. After you need no effort, it's easy, natural. So you don't distress, you know, don't distress, you courageous, you continue meditation.
Dạ, thầy là khi mình có nhiều cái hôn trầm và trọng cử, mình có nhiều cái sự phân tán tâm ý, nhưng mà mình đừng có lo. Khi mình ngồi xuống mình thấy có rất là nhiều cái trong đầu, mình đừng có lo. Mình thấy cái ngọn lửa nằm ở đây không? Đây là cái sự nỗ lực. Thì giai đoạn đầu cần cái sự nỗ lực rất là nhiều, càng có nhiều cái phân tán, cái tâm mình nó càng bối rối, tâm mình nó càng dao động bao nhiêu thì mình càng nỗ lực để giữ cái tâm lên cái đối tượng đó. Trong cái thời gian đầu rất là nhiều. Mình nhìn thấy cái ngọn lửa ở đây, những cái ngọn lửa nó dần dần nó nhỏ lại, có nghĩa là giai đoạn đầu thì cần nỗ lực nhiều, nhưng mà dần dần về sau thì mình không phải lúc nào cũng nỗ lực nhiều, như là lúc nào cũng phải căng chặt bám víu ngồi thiền như vậy. Không phải đâu, chỉ có giai đoạn đầu thôi. Dần dần nó sẽ quen, nó ổn lại rồi mình sẽ bớt đi cái lực để mình dụng công như vậy. Nên là nếu mà mình thấy mình phải dụng công nhiều thì đừng có lo lắng, cái đó là tự nhiên thôi. Dần dần mình sẽ giảm bớt xuống. So, if you find difficult meditation beginning, you don't feel sad, okay? This is normal. Dạ, nếu mà giai đoạn đầu mà thiền mà thấy khó khăn quá, ngồi xuống không yên, không định được, đừng có buồn hết, cứ cố gắng, cứ kiên trì. Kiên trì. Yeah, we say there's a Tibetan expression: without habituation, everything is difficult. With habituation, nothing is difficult. Yeah, người Tây Tạng nói là nếu mà không có quen thì nó khó, nhưng mà quen rồi thì nó dễ, nên mà đừng có lo lắng. Nhưng mà con nhìn ở đây con thấy ai cũng đầy tràn năng lực, có vẻ là lực nó mạnh lắm, không cần phải lo lắng đâu. Gần tới đích rồi, chuẩn bị lên tới trên đây luôn rồi. Yeah. So we have now very, very strong habituation with agitation, laxity, so difficult meditation. But when we get habituation with the two tools, attention and vigilance, it will be easy meditation. Mới đầu thì khó, nhưng mà mình có hai cái phương tiện hỗ trợ là cái sự chánh niệm và cái sự tỉnh giác. Nhờ chánh niệm và tỉnh giác mình phát hiện ra tôi có những cái đó, tôi có những cái dao động, tôi có những cái trào cử, tôi có những cái xao xuyến bồi hồi, thì đừng có lo lắng. Mình có những cái thứ đó mình phát hiện và mình cứ điều chỉnh nó về, cứ yên tâm vào tập trung lên cái đối tượng thiền, yên tâm như vậy. So this way we have first concentration, inner placement. So when you achieve this kind of state of mind, inner placement, you can continue to practice for the second concentration we call continuous placement. So continuous placement means first you already achieved to place your mind on the object, but you had too much distraction, you don't keep long time. So this time, a continuous placement, the second one, you can keep a little bit longer because your agitation, laxity, a little bit diminished. So you can keep a little bit longer. If you observe in your practice, you will see. When you begin, maybe you can stay just few moments, but after you practice more, you can stay a little bit longer. This is called continuous, so we call continuous placement, the second one. Thứ hai đó là phối trí liên tục, có nghĩa là mình dụng công liên tục, mình tiếp tục cái sự tập trung mình trên đối tượng thiền. Thì cái giai đoạn đầu thì mình thấy là mình ngồi xuống, mình tập trung lên đối tượng thiền, mình cố gắng giữ cái tâm mình lên đối tượng thiền, nó rất là khó, mình không có nhận ra được cái đối tượng thiền luôn. Nhưng mà đến cái giai đoạn thứ hai thì mình có thể giữ được cái tâm một chút nào đó, lâu hơn một chút nào đó trên cái đối tượng thiền. Thì cái giai đoạn thứ hai này mình đã đang dần dần tiến vào cái giai đoạn thứ hai, là cái tâm mình có thể giữ lại trên đối tượng thiền một chút lâu hơn. So you see this reason because you see on the elephant head and the monkey head, there is less dark color. It means your agitation, laxity diminish a little bit, so you can focus a little bit better, longer time. Dạ, mình thấy trên đầu con voi nó có cái điểm trắng không? Có nghĩa là cái tâm mình nó đã bắt đầu nhận ra được đối tượng, nó biết là nó đang phải làm cái công việc thiền định này, nó dần dần quen, nên là nó đã có cái sự thay đổi, nó có thể giữ được đối tượng, nó có thể ngồi định tâm hơn, được lâu hơn. So when you continue this way, you can achieve after that the third concentration. Third concentration, we call this one is replacing the mind. Replacing the mind. Replacing the mind means comparative to the first and second stage. When your mind goes another place, it's hard to recognize. You have too much under the power of agitation and laxity, so you don't recognize. But at the third stage,
now you can recognize, oh, I practice meditation. My object example is Buddha, Ayitafa, or another object. I concentrate, but my mind goes to think about my job, my friend, example. So you recognize your mind going there. Oh, my mind is distracted. You bring back to your object of meditation. So this is called replacing the mind. Cái phần thứ ba là mình gọi là phối trí đắp vá, có nghĩa là lúc đầu thì mình ngồi xuống mình thiền thì mình thấy mình không có tìm được đối tượng, cái tâm của mình nó không có ổn định được. Nhưng mà cái giai đoạn thứ hai là tâm nó bắt đầu ổn định lên đối tượng thiền rồi. Nhưng mà cái giai đoạn thứ ba là mình đã nhận diện ra được cái tâm mình nó đi chơi. Ví dụ như đang ngồi thiền lúc đầu không thấy được, cái thứ hai là đã có thể được đối tượng, thứ ba là phát hiện ra tâm tôi nó đang chạy qua, chẳng hạn nó nghĩ đến việc đi chợ, chẳng hạn nó nghĩ đến việc đi mua, đi shopping chẳng hạn. Cái mình phát hiện ra cái tâm mình đang nghĩ như vậy, xong mình kéo nó về, bây giờ phải về với Đức Phật, phải về cái đối tượng đó. Thì cái đó gọi là phối trí đắp vá, có nghĩa là đã nhận diện ra cái tâm nó đi lạc và kéo nó về. Nên là mình tái tập trung, tái quay về lại với cái đối tượng của mình sau khi mình đã đi lạc. Còn kia là đi luôn không thấy đường về, còn cái nọ là không đi được, không biết đường đâu mà đi. Cái thứ nhất là không thấy đường đâu mà đi, chưa tìm đến điểm để mà đến. Cái thứ hai là thấy được một chút rồi. Cái thứ ba đi ra mình thấy mình đã nhìn thấy được cái tâm mình nó đi ra đi vào. Yeah. For example, sometime during the day we're doing positive work, positive activity. We are cooking, we are working, we are talking with friends. Example, at this time we are doing some activity, but the mind is thinking something else. Example, something negative about the past, about the future, something with anger, jealousy, attachment. So this time, if we can recognize fast the mind, my mind going there, not good, I bring back right now. So this is a good thing. Before we get this third stage, when the mind goes to something this direction, like negative thinking or whatever, we don't recognize. We let the mind go there a long time. So third stage of concentration, replacing the mind, we can recognize quickly, fastly. So this is very good, you know. Giai đoạn thứ ba này thì ví dụ như là khi mình đang nấu ăn, mình đang tập trung nấu ăn, nhưng mà mình sực nhớ là cái tâm của mình nó đang nghĩ về bạn này bạn kia. Cái lúc đầu thì khi mà cái tâm nó nghĩ như vậy, mình không có nhận diện ra, mình để cho nó ngồi nó nghĩ tràn gian đại hải. Nhưng mà giai đoạn thứ ba này mình phát hiện cái tâm tôi đang nghĩ, có thể nghĩ về một đối tượng nào đó, hoặc là có thể nghĩ về những điều tiêu cực, những điều buồn phiền đó. Cái tâm mình nó bị kéo ra khỏi đó, nhưng mà mình nhận diện nó cách nhanh chóng. Lúc đầu mình không nhận diện nó, mình để nó nghĩ một hồi, nhưng bây giờ khi nó vừa nghĩ tới những cái ngoài lề, những cái không phải là đối tượng thiền, thì lập tức mình nhận diện và mình kéo cái tâm về liền. Đấy là rất là tốt. So after that we have the fourth stage. The fourth stage we call, how do you remember the name in English? Yeah, the fourth is like completely, close placement, something like close placement. Close placement means before we had like agitation, distraction, we didn't recognize. After we recognize, we can bring back. Fourth stage is much better. Fourth stage, before the mind go to distraction, agitation, you recognize. Before, you don't let the mind go there. You keep the mind strong, you know. We call this close placement or strong placement. We keep the mind there. So this fourth stage is very good, you know. We say close placement. You see also the monk. Before, the monk was very far from the mind. After, it becomes a little bit closer. So like that, after fourth stage is very close. So now you keep the mind very close, very like strongly. So we call close placement. It doesn't lose under the power of agitation, laxity. Giai đoạn thứ tư là cái giai đoạn mà mình hoàn toàn kiểu như là mình tập trung vào trong cái đối tượng thiền của mình hơn, là mình không để cho nó đi dạo xung quanh nữa, mình cứ tập trung trên nó và giữ nó lâu như mình có thể. So this way, four. After we have number 5. So after number 5 stage is very, very more quality, because now the power of mindfulness become very strong. Because in the first 2 stage, mindfulness was not very strong. After, you can recognize your mind going, you bring back. After, you keep strongly your mind. So after number 5, this power of attention is very strong.
So now you use more your vigilance. So the fifth stage we call discipline. This discipline, now you see the monk goes in front of the elephant. Before he was running behind, very difficult to catch the crazy mind. You know, we call the crazy elephant, we say the crazy mind. Mind is too much crazy, too much under the power of agitation, like the monkey. So now number 5 stage, discipline, very good concentration. Now, you know, just, you say the meditator, just thinking about the advantage of concentration, he can calm the mind. Giai đoạn thứ 5 gọi là thuần hóa. Thuần hóa có nghĩa là mình lúc trước là mình thấy cái tâm của mình nó đi, mình kéo nó về, mình thấy nó khó quá, hoặc là để mình nhận diện là cái tâm mình nó bị ra khỏi đối tượng thiền, nó bị phân tán, mình cũng khó nhận diện nữa. Ngay cả việc nó phân tán mình cũng không nhận ra, và ngay cả mình kéo nó về mình cũng thấy nó khó quá. Thì cái giai đoạn thứ 5 gọi là thuần hóa, có nghĩa là mình thấy được cái tâm mình nó đi ra và mình kéo nó về, và mình thấy bây giờ mình muốn là cái tâm mình nó ở trên đối tượng thiền thì là mình làm được. Có nghĩa là mình đã khống chế được cái tâm tôi muốn. Giống như là tôi muốn ngồi giờ đây là tôi ngồi thiền, không muốn nghĩ đến cái gì hết, tự động là cái tâm nó làm như vậy, bởi vì mình muốn và cái tâm nó làm đúng như vậy. Còn lúc trước là muốn ngồi thiền, mình muốn tập trung đối tượng nhưng mà mình không làm được. Cái giai đoạn thứ 5 gọi là thuần hóa. After we have the number 6 stage, we call pacification. Pacification, now becoming more and more mind peaceful. So now you see the monk. Before monk was looking behind. Now the monk looking in front. You know, it's very confident. Now the mind become very peaceful. So now the monk still needs to be, the meditator still needs to be very attentive, vigilant for subtle laxity and subtle agitation. At this stage, there's no more coarse agitation, coarse laxity. This level of coarse agitation, laxity is finished, but he has now subtle agitation, subtle laxity. He needs to be vigilant for that. Giai đoạn thứ 6 này gọi là bình lặng. Bình lặng thì lúc này là những cái phân tán, những cái chia trí phân tâm này nó hoàn toàn nó không có làm cho cái tâm mình nó sao động nữa, cái tâm nó bồi hồi, nó sao động, nó không có được an lành. Thì cái giai đoạn thứ 6 này là giai đoạn bình lặng. Mình thấy mình ngồi yên, mình có thể ngồi yên là mình có thể không bị hồi hộp lo lắng nè, không bị chia trí về những cái vấn đề khác, mà mình thấy có một cái sự yên tĩnh nó xảy ra ở trong tâm của mình. After that, we have number 7 stage. This one we call complete pacification. Complete pacification, now you see there's no more fire. Fire means effort you need to put. So now you don't need to put effort. After, you see the monk also, he doesn't have the tool in his hand, like attention, vigilance, is very naturally can place his mind. There is still subtle agitation or laxity, but so subtle, it's not dangerous. Doesn't need to take much effort. Just naturally, they will go away. Giai đoạn thứ 7 này gọi là cái giai đoạn mà bình lặng hoàn toàn, là cái tâm mình nó ổn định hoàn toàn, nó không bị kéo ra bởi bất kỳ những cái ham muốn, bất kỳ những cái tham ái hay bất kỳ những cái phiền não nào, nó không có kéo cái tâm mình ra khỏi đối tượng đó, mà mình trở nên bình lặng. After we have number 8 concentration, this called like single pointed concentration. This single pointed concentration, you see there's no more dark color on the elephant, no more monkey. So all the hindrance of agitation, laxity, they're gone, they all finished. So this way, at this stage, meditator has no of this kind of hindrance, but they have only one hindrance. There's a last hindrance, over applying the antidote. So we need to take care to just a little bit relax the application of antidote, just to keep equilibrium. That's it. Giai đoạn thứ 8 mình thấy là con voi nó đã trắng rồi, nó hoàn toàn màu trắng và không còn thấy con khỉ, không còn thấy con thỏ nữa. Thì cái giai đoạn này gọi là nhất tâm, là cái tâm mình nó đã nên là nhất tâm, là hòa hợp với cái thân và với đối tượng thiền, nó trở nên một. Thì trong cái giai đoạn này chỉ có một cái khó khăn duy nhất, đó là nếu mà mình vẫn tiếp tục sử dụng cố gắng căng chặt, cố gắng quan sát coi có chuyện gì xảy ra hay không, hay là mình có bị đi lạc hay không, thì cái này không cần thiết nữa. Mình chỉ có để cho cái sự nhất tâm nó gọi là nó tự nhiên, cái tâm mình nó tự nhiên,
nó hòa hợp lên cái đối tượng thiền này. And after we have the last of these 9 stages. 9 stages we call Meditative Equilibrium. So now you see, meditator now is sitting. The elephant is now very quiet, looks like a dog, when he go to sit and sleep beside us. Same thing. So the mind now is resting very peacefully. So now this time we have no more hindrance. All the 5 hindrance, they're gone. All the 5 hindrance, all the application of antidote, we remove all the hindrance. So now we have perfect concentration. No laxity, no agitation, no need to apply antidote. Everything perfect. We can keep that for as long as we can. Giai đoạn thứ 9 gọi là sự cân bằng thiền, có nghĩa là trong giai đoạn này mình không còn hôn trầm, không còn trạo cử, cái tâm mình nó hoàn toàn thản nhiên, tập trung lên đối tượng thiền mà không phải bận tâm về những cái phải lo là vận dụng cái phương pháp đối trị nào khi mà tôi quên, hay là tôi có nên vận dụng không, hay là tôi nhận ra là cái tâm tôi có bị không. Giai đoạn này hoàn toàn nó cân bằng, là cái người mình nó thoải mái, nó an vui, có cái sự an vui, có cái sự nhẹ nhàng, và mình cảm thấy mình ngồi tập trung lên đối tượng một cách rất là dễ dàng và có thể ngồi lâu vào tùy muốn. Lúc này không còn chướng ngại gì hết, trở nên rất là thản nhiên. So do you think you can achieve this 9 concentration? Mình nghĩ là mình đã đạt tới, theo như thầy miêu tả là nhà mình thiền định bữa giờ là tới giai đoạn nào ạ? Con bật mí là giai đoạn thứ 9 này là gọi là cận định, thì tới giai đoạn thứ 9 tới 10 là đã có thần thông xuất hiện nếu như là mình tu tập như vậy. Nên là nhà mình có dấu hiệu gì chưa ạ? If we try, maybe we can. If we don't try, for sure we cannot. Nhưng mà thử đi, thầy nói cứ thử đi, thử tu tập như vậy, thử để cái tâm nó lên đối tượng, nó coi mình làm được không. Và chắc chắn là nếu mình làm thì kết quả nó sẽ đúng như thầy chỉ dẫn, bởi vì So anyway, if we habituated to something, becomes easy. If we something we are habituated, so becomes easy naturally, So we try to habituate, we try to practice. Important we practice. Cái điều quan trọng là phải thực hành ha, và chắc chắn là cái việc mà để cho cái làm quen, để cho mình nhận diện ra cái việc đó thì cần phải có sự là thông thạo, và để có sự thông thạo thì mình phải biết cách vận dụng. Giai đoạn đầu nó khó khăn, nó có nhiều cái hôn trầm, có nhiều cái trào cử, có nhiều cái tâm của mình nó không yên. Có bạn nói con là cứ ngồi xuống là thấy trụi nó nôn nao trong dạ đó, mà không biết sao nó nôn nao, không biết lý do luôn. Đó là cái dấu hiệu như vậy. Còn nếu như nhà mình không có, đó là điều tốt, có thể 3-4 năm gì đó đang giai đoạn đó, hay không cần nhận dạng ra được. So we will try, okay? Just together. Now today we have opportunity to practice. Sometimes we say I will do later, but now we have time. We do together. We just do small practice. We try these 9 stages, okay? We try. First we place the mind inside. Second we continue. After we replace the mind if the mind goes outside. After we closely place the mind with discipline, we pacify, completely pacify, focus in one point, and meditative equilibrium. We try like that. Giờ là kính đỉnh nhà mình là cùng thực hành ạ. Mình nhớ là giai đoạn đầu thì mình tập trung lên đối tượng. Cái thứ hai nữa là mình cố gắng là duy trì trên cái đối tượng đó. Thứ ba là nếu mà cái tâm mình đi lạc, mình kéo nó khéo léo trở về với đối tượng đó. Thứ tư là mình tiếp tục giữ nguyên như vậy. Thứ năm là mình đã hoàn toàn là kiểu như cái tâm mình là nó được thánh hóa, nó được bình lặng rồi. Rồi thứ 6 là mình giữ cho nó ổn định. Thứ 7 là mình tiếp tục cho nó cân bằng. Và thứ 8 là mình thấy cái tâm mình với cái đối tượng thiền nó trở nên hòa hợp. Và thứ 9 là mình thấy là cái giai đoạn này mình không cần phải dùng nỗ lực gì hết để mà kéo cái tâm mình về với đối tượng thiền nữa. Okay, we try, okay? Dạ, mình thực hành nha. Long bề yu la ye wa ji je je yang dan dan lang zi ji zhu ba ye xin ne lang gong sun du zhe wei lang yun du yu la ye wa jin ye lo.
So like this, you can try at home, okay? Anytime you do in the morning or the evening, whenever you have time. Example, first you take good motivation with taking refuge. You know, the paragraph we just recited before the teaching. You take refuge in mind of enlightenment. After you do short meditation, just few minutes, 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, depends on you. If you have more time or less time, what you find easy. And after you do at the end, small dedication. Dạ, thầy nói là mình về nhà mình có thể thực hành bất cứ lúc nào mình có giờ ha. Xong rồi trước khi mình hành thiền thì mình nhớ là mình phải quy y Tam Bảo, quy y Phật, quy y Pháp, quy y Tăng để mình có cái nguồn nương tựa. Rồi sau đó thì mình hành thiền. Sau khi mình hành thiền xong thì mình nhớ hồi hướng cho sự giác ngộ, đem lại an lạc cho mọi chúng sanh. Sự giác ngộ đây có nghĩa là tôi hành thiền, tôi mong cầu học hành Phật Pháp và để vì lợi lạc của mọi chúng sanh, thì cái đó thì nó là gọi là nó viên mãn hơn là mình hành thiền thì mình tốt cho mình, thì điều đó đương nhiên rồi, nhưng mà nếu mình hướng cái tâm như vậy thì cái đó lợi lạc rất là lớn ạ. So this path, also the 9 stages, the 9 concentration, you see, there is a wide path. This wide path, there are many also elements, like we have 6 elements, 2 extremity at the beginning and at the end, and also 4 curves. So these 6 places in the path, they represent what we call the 6 powers or the 6 forces. We need this 6 power to also achieve calm abiding. Dạ, thầy đang giải thích là mình thấy cái con đường màu trắng đúng không ạ? Dạ, con đường màu trắng và có những cái cua. Những cái cua này đó là những cái lực mình phải sử dụng khi mình thực hành thiền. So these 6 power, what are they? Yeah. The first one at the beginning of the path is the power of listening. First, you listen about the instruction on how to practice meditation, how to achieve calm abiding. So with this first power, you can begin your practice. You listen the teaching, you read in the text, you understand how to practice. So with this first power, you can achieve the first concentration, inner placement. Dạ, mình nhìn thấy thầy nói là 6 cái cua đó, có nghĩa là 6 cái lực. Cái lực đầu tiên mà mình phải cần có đó là cái lực của sự lắng nghe. Ở đây là tiếng Pháp và con chỉ vô con cũng biết. Trong cái tranh mình nó có tiếng Việt. Cái lực của sự lắng nghe là khi mình nghe, mình nhận được cái sự hướng dẫn từ cái người cái người thầy, cái vị thiền sư của mình, thì mình nhận lãnh cái phương pháp học thiền từ cái vị đó và mình có được cái sự hiểu biết, đó là cái lực của mình để mình hành thiền. So this first power, very important. After we have the second power in there in the first curve, we have the power of thinking, analyzing. Because you don't only follow what the Buddha said or what I said today, what monk for the course he said. You have to analyze yourself. What is the meaning of that? How do I practice that? So the second power is thinking, yourself analyzing how to practice. If you develop this power, you can achieve second stage, continuous placement. Dạ, cái nguồn lực thứ hai đó là lực của sự chiêm niệm ha. Không phải là mình nghe thầy nói hoặc là mình nghe Đức Phật nói, nghe thầy nói thì mình cứ vậy mà tuân theo, nhưng Đức Phật dạy là phải nghe và phải có sự chiêm niệm, mình coi cái điều này có đúng không, mình phân tích là phải như vậy có đúng không, và như thế nào là đúng chính xác là Phật muốn mình làm, chứ không phải chỉ dựa trên cái lời. Thì cái lực thứ hai cái rất là quan trọng, mình nghe xong về mình nghiền ngẫm coi như vậy có nghĩa là gì, như vậy có nghĩa là gì, thì nhờ cái lực đó mình mới có thể tu tập được. So after that, you need to develop third power. We say in the curve here, power of attention, the mindfulness. So this way you practice mindfulness, so to catch your mind. When the mind goes elsewhere, you bring back, or before it goes elsewhere, you keep. So with the power of attention, you can achieve number 3 and number 5 and number 4 stage of concentration. Cái thứ ba đó là lực của sự chánh niệm. Nhờ cái lực của sự chánh niệm mới đạt được cái bước thứ 3 và bước thứ 4.
Khi mình chánh niệm có nghĩa là cái tâm mình giữ vững ở trên đối tượng thiền, và mình phát hiện ra khi cái tâm mình nó đi lạc, mình quay trở về, thì nhờ cái lực chánh niệm này mình sẽ đạt được bước thứ 3 và bước thứ 4. Nãy con quên nói là cái lực về lực của sự chiêm niệm thì giúp mình đạt được cái bước chặng đường thứ 2. Yeah. After you have the number 4 power, the power of vigilance, that you need to develop to really recognize in the mind subtle laxity, agitation, to be very careful. So with this vigilance, you can achieve number 5 and number 6 concentration. Về cái lực thứ 4, cái lực thứ 4 đó là lực của sự tỉnh giác. Nhờ cái sự tỉnh giác mà mình mới có đạt được cái sự gọi là kỷ luật, và cái điều thứ 6 là bình lặng, có nghĩa là thuần hóa và sự bình lặng nha. Thuần hóa và bình lặng, cái dùng cái từ tiếng Anh đó, nó giống như là kỷ luật, nhưng mà là thuần hóa là cái tâm mình nó được thuần hóa, mình muốn cái gì là nó làm theo cái đó. Giống như trường đưa ra quy luật giờ này là ngồi thiền, cái này ngồi thiền, chứ không phải giờ này ngồi thiền mà nó đi ra nó làm chuyện khác. Cái đó gọi là thuần hóa, mà bên tiếng Anh người ta con dịch tiếng Anh sát nghĩa gọi là kỷ luật đó, nó có vô kỷ luật, muốn cái gì rồi nó làm cái đó. Còn kia là muốn này mà làm kia, muốn ngồi thiền mà nó nghĩ tới chợ, muốn ngồi thiền mà nó nghĩ tới chuyện nấu ăn, muốn ngồi thiền mà nó nghĩ tới chuyện gặp bạn. Yeah. So when this power of attention, vigilance are very strong in you, so after you need the power number 5. This is joyous effort. With the joyous effort, you continue with joy to apply the last antidote to your hindrance, so you achieve number 7 and number 8 concentration. Dạ, về cái lực thứ 6 đó là cái sự vui vẻ, hành trì vui vẻ và tinh tấn, có nghĩa là mình không hề nản chí, cho dù mình có gặp khó khăn bất trắc mình vẫn vui vẻ ngồi xuống thực hành kiên trì. Thì nhờ cái lực của sự tinh tấn, hoan hỷ tinh tấn này, mình sẽ đạt được cái chặng đường thứ 7 và chặng đường thứ 8. Hai cái chặng đường này đó là cái sự mà nhất tâm. Cái chặng đường thứ 7 đó là cái tâm hoàn toàn bình lặng, và cái chặng đường thứ 8 là đạt được cái sự nhất tâm. Và nhờ vào cái lực gọi là hoan hỷ tinh tấn, tôi luôn luôn giữ cái tâm tôi lúc nào cũng thực hành, không phải gì không đạt được cái này mà tôi không thực hành. So after that, you have all this power. You need only the 6th power. The power number 6 is the power of familiarity. So at the end of the process, you can achieve with complete familiarity with all the good qualities for achieving calm abiding. You achieve the number 9 stage. This is the Meditative Equilibrium. Yeah, và lực thứ 6, lực cuối cùng đó là sự tinh thông, có nghĩa mình đã, tiếng Anh dịch sát nghĩa gọi là sự quen, có nghĩa là khi mình vận dụng, khi mình điều chế, khi mình quan sát cái tâm, mình phát hiện ra như thế này gọi là nó đi lạc, như thế này gọi là nó bị hôn trầm, như thế kia nó trạo cử, là mình hoàn toàn nhận diện nó hết. Và mình đã thông thạo khi mà mình gặp những cái chướng ngại đó, thì mình sử dụng cái phương pháp đối trị nào mình đã quen, mình làm riết rồi, mình thấy cái này là phải dùng này kia, mình tinh thông rồi. Nên là cái giai đoạn này nhờ cái lực của sự tinh thông nên là mình đã hoàn toàn khống chế được cái tâm, và mình đã đạt được cái sự gọi là cận định. Cái tâm mình nó cận định, nó gần hoàn toàn như là đạt được cái sự định hoàn toàn, là có định lực. Này nó chưa có định lực, nó mới cận định thôi. Yeah. So the 9th stage, after you achieve the 9th stage, so the 9th stage, do you think is calm abiding? No, yeah. Not yet calm abiding. 9th stage is not yet calm abiding. Dạ, nghe cả cái giai đoạn thứ 9 là cái vị thiền sư đó ngồi ở trong hang. Mình nãy con nói là chỉ là giai đoạn cận định thôi, có nghĩa là mình nhất tâm và cái tâm mình nó bình lặng hoàn toàn. Vì sao nó chỉ là cận định, nó chưa gọi là có định lực. Calm abiding is the number 10 stage. 9th stage is not calm abiding. Calm abiding is the number 10. Dạ, cái giai đoạn mà gọi là có định lực, là hoàn toàn có định lực, thì cái giai đoạn này là giai đoạn thứ 10, khi mà nhà sư này đã ngồi hoàn toàn trên lưng con voi, lúc đó là đã đạt được định lực hoàn toàn. So 9th stage looks like, example, this path is like when you prepare to go to another country. First you prepare your luggage, you prepare everything, you overcome all the hindrance, you know. You have the visa, you have the passport, you have the plane ticket, you solve all the problems. But 9th stage looks like when you arrive in the plane, in the airport, you go to immigration office. Immigration office, you're not yet arrived in your country. You still have to cross the immigration office. Looks like that. 9th stage looks like immigration office. You're almost there, but not there yet.
thầy nói là giống như là mình đi du lịch đó, mình chuẩn bị là quần áo, vali, tất cả những thứ đủ, mình có visa này kia, nhưng mà cái giai đoạn thứ 9 giống như là mình chỉ mới đi tới cái chỗ gọi là cái đó tiếng Việt gọi là cái gì ta, mình mới tới cái chỗ con gọi là ngay cửa khẩu thôi, mới tới cái chỗ đó rồi, mình chưa có hoàn toàn đến được cái nơi mình muốn đến. Yeah. Thì cái giai đoạn thứ 9 đó là vậy, chưa, mới chuẩn bị xách hàng và đứng ngay cửa khẩu thôi, chưa có qua được, chưa có leo lên được máy bay. Example, I travel many times to India. When I go to India, I prepare everything, my plane ticket, everything ready. But I arrive in India, I have to go to the immigration. If he doesn't put the stamp in my passport, I cannot go inside the country, you know. So this stamp, what is this stamp? This is what permits me to achieve calm abiding. This stamp means suppleness. I need the suppleness to transfer to calm abiding. Yeah, thì giống như là thầy hay đi qua nước Ấn Độ đó, nên là cứ bay qua bên đó, nhưng mà trước khi mà được vô Ấn Độ thì cần phải có đóng cái mộc visa ở trong đó. Nhưng là cái giai đoạn thứ 9 này cũng vậy, là chưa có cái sự nhu hoạt, cái thân nó chưa, thân và tâm chưa có sự nhu hoạt, nên chưa gọi là có định lực. Thì cái sự nhu hoạt đó giống như là khi mình ngồi mình hành thì mình thấy được cái tâm mình nó đạt được cái sự nhu hoạt, mới chắc chắn là mình đã đạt được cái định lực. Còn nếu mà chưa có sự nhu hoạt, giống như là đi qua du lịch Ấn Độ mà người ta chưa có đóng mộc thì chưa cho được bước qua cửa để đi vào trong nước Ấn Độ vậy đó. So from the ninth stage to achieve calm abiding, you don't need to do anything special. Just you continue to practice. This ninth stage will slowly develop suppleness. When this suppleness is developed in ourselves, so we achieve calm abiding. Cái giai đoạn thứ 9 này mình không cần phải làm gì hả, mình chỉ cứ ngồi thiền định cho tới khi nào mà cái tâm mình nó đạt được cái sự nhu hoạt. Cái sự nhu hoạt là không phải nói là khinh an được, nhưng mà cái sự nhu hoạt này nó còn hơn cả cái sự khinh an, có nghĩa là cái này con thấy là mình phải thiền định mình mới hiểu ra. Thì lúc đó cái người mình đó, mình cảm thấy nó rất là khác. Và khi mình đạt được cái lộ trình đó thì mình mới chắc chắn là tôi đang có định lực. Và nó còn có nhiều cái rất là vi tế xảy ra, rất là kỳ diệu, giống như là món quà mà mình tích trữ bao nhiêu nay, hôm nay mình đã nhận được cái món quà đó của mình. Thì cái giai đoạn thứ 10 này nó gọi là hoàn toàn mình đã nhận được quà. Còn kia là mới thấy là hàng đã tới nhưng mà chưa biết hàng gì thôi. So what means suppleness? Suppleness means there's two kinds of suppleness: body suppleness and mind suppleness. Mind suppleness means you can do whatever you like with your mind. Your mind, you become very easy to always do positive with your mind. You never go to negative. You always easy to keep your mind in the positive. And with the body also, all the discomfort in the body, what you need to do positive with your body, very easy, very light. We say like light like cotton, you know, very like light like that. And we have, because of these two suppleness, very great happiness, bliss, very physical sensation, very pleasant, and mind feeling also very pleasant, like very good energy, you know, like physical, mental. So after mind, very concentrated, very blissful state, very easy to concentrate. Yeah, cái giai đoạn thứ 10 này là cái tâm đạt được cái sự nhu hoạt và thân đạt được nhu hoạt, đó là hai cái sự nhu hoạt nơi thân và nơi tâm. Thì nhu hoạt nơi thân là như thế nào? Thì lúc đó mình thấy khi mình ngồi thiền mình có những cái khó chịu, những cái đau nhức hay này kia, thì khi giai đoạn này thì hoàn toàn những cái đau nhức đó nó không hề xảy ra nữa, cái thân mình hoàn toàn nó nhẹ như bông vậy đó. Thì cái đó gọi là thân nhu hoạt, là cái thân mình thấy mình không có cảm giác mình là có cái thân mình đang hiện diện, nó giống như cái người mình nó chỉ là một cái luồng tư tưởng thôi, mình ngồi như không ngồi nữa, và mình không có cảm giác cái sự nặng của cái thân nữa. Còn về cái tâm nhu hoạt đó là cái tâm mình nó hoàn toàn được tự do, nó hoàn toàn đầy hoan hỷ, nó giống như đạt được cái trạng thái cực lạc. Nhiều người họ thiền định, khi họ đạt được cái sự giai đoạn này thì cũng chỉ là được định thôi, chứ chưa gọi là niết bàn hay chưa gọi là giác ngộ gì đó. Nó chỉ là một cái sự trạng thái gọi là định và cái nhu hoạt ở nơi tâm thôi. Thì lúc đó mình thấy là có một cái sự cực lạc, có một cái sự hoan hỷ nó tràn ngập, cái người nó ngập tràn cái vui sướng đó mà có Đức Phật đã dạy.
So when we have achieved also calm abiding, we have also capacity to develop, we call like supernatural powers or knowledge. Example, knowing other people's mind, knowing in the past life, also to see something very far, or to hear something very far, or to make some magical emanations, you know, something like create something or disappear something or big or small. This kind of thing we can develop with the power of calm abiding. Dạ, khi mà đã đạt được cái định lực rồi thì mình sẽ có khả năng cái người mình nó sẽ có được những cái gọi là điều đặc biệt, mình gọi là thần thông. Thì 5 cái thần thông đó thì mình gọi là, thứ nhất là mình có khả năng nhìn thấu hiểu, mình nhìn thấu được, gọi là thiên nhãn thông. Thứ hai là tha tâm thông, là mình có thể đọc được cái người đối diện, mình đọc được như nhìn ai đó mình đọc được là họ đang nghĩ gì, gọi là tha tâm thông ha. Rồi thiên nhĩ thông là mình có thể nghe được những cái âm thanh rất là xa, cái đó gọi là thiên nhĩ thông. Rồi túc mạng thông là cái thân mình nó có thể di chuyển được và nó có thể hiện diện được bao nhiêu tùy ý. And the fifth one, magical emanation, create something, và mình con theo thầy, chứ thật ra cái 5 cái thông ở bên Việt Nam mình biết cái dèo, nhưng mà thầy ở đây thầy muốn giải thích theo cái truyền thống đó là mình có thể biến tướng là bất kỳ cái nào mình muốn. But this quality only calm abiding, there's nothing special. Actually, we say everybody, all of us in the past, in our past life, we already achieved calm abiding many times. We had this kind of powers many times, but still now we are in samsara. We still lose these things. There's nothing special in themselves. Thầy nhấn mạnh là mấy cái ngũ thần thông đó thì thật sự là nó không có gì gọi là ghê gớm lắm, bởi vì ở trong cái tiền kiếp của mình cũng có nhiều lần mình đã đạt được cái ngũ thần thông đó, nên là cái việc mục tiêu của mình tu tập không phải là đạt được ngũ thần thông mà là một cái mục đích khác. Bởi vì thật ra người ngoài Phật giáo khi mà họ đạt được định hoặc là họ tu không cần đến cái sự giác ngộ, hoặc không cần tu để đạt được quả phi Phật, họ cũng đều đạt được cái ngũ thần thông đó. Không phải khi mình nhìn một ai đó mình thấy họ có ngũ thần thông, tha tâm thông, thiên nhãn thông, thiên nhĩ thông, rồi túc mạng thông rồi đó, thì mình nghĩ là cái người đó là ghê gớm lắm, nhưng thật ra điều đó không có gì ghê gớm cả. So the most important thing is our motivation, because with good motivation we can use any kind of quality we have on the positive to create positive karma, to help others and to have good causes for us also. But if with negative emotion, even these kind of things, they can become something for create negative karma and create suffering. So this most important is our motivation. Cái điều quan trọng nhất là cái động lực của mình khi mình học thiền. Bởi vì khi mà có nhiều người vì động lực họ muốn đạt cái sự thần thông đó, thì khi mà có rồi mà mình không có phát triển được cái tâm từ bi, tâm giác ngộ và mưu cầu hạnh phúc cho người khác, thì khi mình đạt cái ngũ thần thông đó, mình trở nên sử dụng nó để mưu cầu lợi ích cho mình và làm hại đến người khác, thì cái điều đó tạo ra một cái nghiệp rất là nặng, một cái nghiệp cực kỳ nặng luôn. Nên là cái điều quan trọng nhất là cái động cơ mình thiền định để mang lại lợi lạc cho chúng sinh, lợi lạc cho bản thân, thì cái điều này nó gọi là đặt lên là hàng đầu, là cái quan trọng bậc nhất khi mình tu tập thiền định. So anyway, calm abiding in the two qualities that the Buddha expressed for we need to develop calm abiding special insight. Calm abiding is just foundation. The most important is special insight. This is the last step on the image, number 11. Thực ra là định lực hay là ngũ thần thông gì đó thì cũng không quan trọng bằng cái giai đoạn cuối cùng này. Mình nhìn đây, cái hình tượng vị thiền sư đó ngồi trên lưng con voi và tay cầm cái lưỡi kiếm thì nó đen thui không nhận ra, nhưng mà thật sự ở chỗ đó có cái lưỡi kiếm, thì cái đó gọi là tuệ giác. Khi mà có được tuệ giác thì mới là quan trọng. So special insight is so important because Buddha explained how to realize the nature of reality we call emptiness. If we don't realize emptiness, we cannot be free of samsara.
Because the root of samsara is ignorance, grasping to self. So we need to realize selflessness or emptiness to be free of samsara. This is the work of special insight. This is analytical meditation. Dạ, về tuệ giác này Đức Phật nói là nếu mà chúng ta chỉ đạt được định lực thôi, chúng ta cũng không thoát khỏi những cái phiền não và không thoát khỏi cái vòng sinh tử luân hồi. Chỉ có đạt được cái tuệ giác. Tuệ giác đó là gì? Là cái tri kiến hiểu được về cái thực tánh của các hiện tượng, đó là tri kiến về tánh không. Khi mà mình hiểu được tri kiến về tánh không, mình dùng cái tâm mình quan sát và mình thấu suốt những điều đó, gọi là thiền Vipassana, có nghĩa là mình minh sát, mình quan sát vào các hiện tượng điều đó để mình nhận ra được tánh không. Thì như cái sự tuệ giác này mới giúp cho chúng ta thoát khỏi được cái phiền não, thoát khỏi được cái những cái gốc rễ của đau khổ, đó là sự vô minh. Đối lập lại với sự vô minh đó là cái nhận thức ra được về tánh không. Chỉ có những cái điều này mới có thể nhổ bật gốc được cái sự phiền não mà mình đang có, và cả cái là cái gốc rễ và vì sao chúng ta vẫn còn ngụp lặn trong cõi luân hồi này, và vì sao chúng ta vẫn còn khổ não triền miên như vậy. So before we can practice Vipassana meditation, special insight, we need to study to understand well how to practice, how the meaning of emptiness. But before that also, we need to prepare the mind with other kind of meditation we call analytical meditation in the Lamrim. Lamrim means all the steps of the path to enlightenment. So in the future, if you're interested, today we completed this short introduction on calm abiding. Actually, we could have much more detail to explain more, but we just did like short introduction, 10 weeks. But if you're interested, in the future, we give more details. Also in the Lamrim, we explain more all the Buddhist philosophy, steps of the path to enlightenment. This is very important. Yeah, để có được cái tuệ giác, nhận diện ra được tánh không và sống cuộc đời rất là hạnh phúc, thì chúng ta phải hiểu và phải nhận được cái sự dạy dỗ và cái phương pháp hướng dẫn thực hành và cái định nghĩa cần thiết để biết thế nào là tánh không. Thì cái điều này thầy nói là nếu mà chúng ta có cái lòng khao khát học tập Phật Pháp thì thầy sẽ mong là thầy sẽ có cơ hội để giảng dạy về các chặng đường của đạo giác ngộ, về triết lý của đạo Phật để hiểu và thông hiểu về tánh không và thông hiểu về cái con đường để đạt đến sự giác ngộ, giúp chúng ta sống hạnh phúc. Thì cái điều này nằm ở trong cái phần dạy Lam Rim là các chặng đường của đạo giác ngộ. Thì mong nếu mà nhà mình vẫn có cái tâm học thì thầy sẽ hướng dẫn qua cái phần đó, vì cái phần đó rất là cao quý của Đức Phật. Thì con cũng giới thiệu đó là cái phần rất là cao quý, tại mình do thầy cũng từ bi, thầy thích thấy người Việt Nam mình học và thực hành có cái điều đó, thì thầy cũng mong là mang cái giáo pháp chuyển đến. Thì thấy là đâu có phải ai cũng nghe được, và để đạt được quả vị Phật đâu có ai dễ dàng đạt được đâu, cũng như là đi chùa thì rất là vui, nhưng mà để mà thực hành cái điều đó cho mình hạnh phúc thì cái đó mới là cốt lõi. Cho dù nhóm của mình ít hoặc là ít có người theo học, nhưng mà nếu mình có cái tâm cầu đó, thầy vẫn mong mang lại cái ánh sáng giác ngộ, chia sẻ với nhà mình để nhà mình đạt được cái sự hạnh phúc viên mãn. Thì dạ, con chia sẻ đó là thầy mời gọi, nếu mà mình có lòng khao khát thì thầy sẽ vẫn tiếp tục dạy và truyền đạt những cái điều Đức Phật dạy đến cho nhà mình ạ. Okay, so now we do good dedication for our course. We completed 10 weeks altogether, so we have very good energy altogether. Also, we dedicate this for all sentient beings. They'll be free of sufferings. Also, you know, nowadays many problems with the wars and sickness like COVID and whatever kind of problem like emotion, many sufferings in the world. We wish all sentient beings they can achieve calm abiding, special insight. We dedicate for this purpose. Dạ, giờ thầy mời nhà mình là mình đã kết thúc cái khóa học 10 tuần ha, và mình sẽ hồi hướng tất cả những gì mình học vì lợi lạc cho tất cả chúng sanh. Mong là việc học hành của mình lắng nghe Phật Pháp và cái uy danh của Đức Phật và cái lời Phật dạy thì mang lại an lạc cho toàn cõi chúng sanh. Và mình cũng biết là thế giới của mình ngày hôm nay, cuộc sống ngày hôm nay nó tràn ngập với những sự đau khổ, và chúng sanh thì tràn ngập trong cái sự phiền não, bởi vì họ không biết được đến Đức Phật,
hoặc họ biết và họ không có cái sự gọi là học hành theo đúng phương pháp nên vẫn có sự phiền não. Và mình mong rằng là tất cả chúng sanh đều đạt được cái sự an tịnh và đạt được cái trí huệ tánh không để mà có thể có cuộc sống an lạc. Thì mình hồi hướng tất cả điều này vì lợi ích, vì sự an lạc của tất cả chúng sanh, và mong giáo pháp của Đức Phật được mọi người biết đến và mọi người thực hành để cho bớt đi cái sự phiền não và khổ đau trên toàn thế giới này, trên toàn cái vũ trụ này và trên cái cõi càn khôn này. Mình cùng hồi hướng. Ngồi sa chi bơ ki chö chi mê tô trong ri ram li shi niên đề yam ba li san ye xin du mi đề po wa yi ro go nam da xin lai chö mai yu Dam Guru Rena Mendela Gam Niyatayami Janju Senjo Rinpoche Makemba Nam Ke Yuji Kemba Nyamba Mebaya Kone Kondun Bewa Jumba Ma Senjen Damje Dedan Den Yuji Nyen ro dang je da du dong ba dang jang ju sen ba gang da su shu ba le da gun gi mo lam ju ju ji ga ri ra we gor we shin gang di pen dan de wa ma lu ju we ne je re zi wan ten zin ya zo yi Shambe si den ba de ten yu ji je zun la me gu ze ram den ji nam ga chin le cho chu ye ba dan lo san den be dro me sa sum gi ro we mun sel da du ne yu ji jang bel ba wo ji da ken ba dan Kundu sambo de yang de shin de da kungi Jesu da lo jin Kewa de da dang je ram du ngo du sun shebe gewa tam je gi Ngo wa gan la cho du nga ba de da gi gewe ca wa di gon ya Sambo cheje ramdu ngowa gi cha tse wadan cheje chabada Jesu ye rangu jin so wa ye ge wa chun se da gi ji samba Tam je zo be jan chu je ngo Haidafa, come on. Xin cảm ơn ạ. Thầy xin cảm ơn mọi người đã tham dự, mọi người đã lắng nghe giáo pháp của Đức Phật. Thầy cũng mượn giáo pháp Đức Phật gửi đến mọi người để lắng nghe, tiếp tục hành trì, đem lại an lạc, hạnh phúc. Somebody else question? Thầy, hôm nay là buổi cuối rồi. Nhà mình có gì thắc mắc xin cứ thầy ạ. Con xin đại diện cho Phật tử Việt Nam gửi lời biết ơn đến thầy và Minh Thư ạ. She'd like to be whole for a Vietnamese Buddhist student. Yeah. Send to Genla gratitude. Yeah, thank you so much. Come on. Thầy xin cảm ơn ạ. A Di Đà Phật. Yeah. Con lời đầu tiên con nói là con xin tri ân thầy đã bỏ ra công sức để mà dạy tụi con họ học về thiền, và con xin ngưỡng mong ba ngôi tam bảo cho thầy được dồi dào sức khỏe, thân tâm thường an lạc, đạo pháp viên mãn để dẫn dắt chúng con trên đường tu học. A Di Đà Phật.
She said that she wait for a treasure, the power of treasure, endowed on Genla with full of health, full of wisdom, and full of good capacity. So Genla can continue to help all sentient beings to teach people about knowing about Buddha, Dharma, and enlightenment, and help people to attain enlightenment. Yeah, come on. And I'm so happy also you all give me opportunity also to share with you Dharma. So we are so lucky. I lucky to share, you lucky to listen. Yes, I'm also lucky to translate. We're all lucky together. We accumulate a lot of merit. I'm so happy. Dạ, thầy rất là vui bởi vì thầy gặp gỡ được các Phật tử Việt Nam, được có cơ hội để chia sẻ về Phật Pháp. Điều đó cũng giúp cho thầy gia tăng được cái phước báu, và chúng ta các vị cũng có thể lắng nghe, cũng là nghe học được Phật Pháp, cũng được gia tăng phước báu, và con có cơ hội được để chuyển lời dịch cũng là được gia tăng phước báu. Đó là một cái cơ hội rất là tốt để mọi người cùng nhau tu tập để mà phát triển phước báu, phát triển Phật Pháp ở trong mình và thực hành. Điều đó là một cái điều rất là tốt để mà tu tập, và điều này là cực kỳ tốt. Nếu mà mình nhận ra được cái sự tốt lành này, đó cũng là một cái điều tốt luôn. Có nhiều người họ không nhận ra đâu. Yeah. Nhận diện rất là quan trọng nha. Nhiều khi mình thấy mà mình không có nhận ra được, hoặc là như ngồi thiền á, ngồi thiền mà mình không có nhận ra được hôn trầm trào cử là kiểu như đi tút lút luôn á. Nên là cái sự nhận biết rất là quan trọng. Dạ. Dạ rồi. Dạ mình thầy dạ, cũng Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Và cho con xin gửi lời tri ân, và con mong hôm nay là không phải là buổi cuối cùng để mà chúng con được gặp thầy để mà học. Chúng con là mong được gặp thầy là thường xuyên hàng tuần để thầy dìu dắt chúng con trên con đường thiền tập. A Di Đà Phật. Dạ. Thế là she wished like this day, this time, not the final time that she meets you and all people to study. She wished we can have like time to continue every week to meet and study, and which can help people, guide people for meditation and further. Yes, I wish also we wish you continue. Yes. Yeah, thầy cũng mong mỏi cái điều đó luôn. Thầy cũng mong mỏi thiền định. Con cũng xin thưa là thiền định chỉ là một mảng, còn các chặng đường của đạo giác ngộ như nãy con thưa đầu giờ rất là quan trọng. Nó có tới 3 cốt tủy của đạo lộ và 3 cái đạo lộ để mình tu tập. Và khi mình học được cái cốt lõi rồi nên là khi mình nghe bất kỳ một bài giảng pháp nào, tự nhiên cái mình biết đây là giảng về vấn đề gì, đây là mục tiêu là để đạt được cái quả vị gì, thì cái điều này cực kỳ quý giá. Thì con cũng ước mong có nhiều người tham dự để mà thầy có được cái duyên, và con cũng có được cái duyên để truyền bá cái điều này đến Việt Nam và làm cho người ta sống hạnh phúc. Và nhận diện ra được mình đi cái đường nào. Đi tu mà phải biết đi đâu chứ. Nhiều người đi tu không biết đi đâu. Ai cũng có nhiều người mình phải biết, và đi chùa là để làm gì. Tất cả những cái điều đó mình sẽ được học chi tiết hơn. Và con cảm thấy là con cũng nghe các vị thầy giảng, nên là đối với con thì khi con học đây, con cảm thấy đó là một nguồn tri thức cực kỳ lớn. Mà con nghe thầy cũng như nghe Đức Đạt Lai Lạt Ma giảng như nhau. Khi mà con qua bên tận Ấn Độ được nghe Đức Đạt Lai Lạt Ma giảng, và khi con nghe thầy, nghe Lama, con đang ở nhà Lama thì con cảm thấy thật thì là quý giá, là mình có thể đánh đổi những cái khác. Tại sao mình lại không đánh đổi những cái thứ mình có rồi mình mất đi, để mình có được một cái thứ mà mình không bao giờ mất. Không phải kiếp này mà còn nhiều kiếp nữa, đâu phải chỉ có đi một chặng đường này đâu, mà mình có thể tu tập muôn đời cho tới khi nào thành tựu được. Và mình biết cái điều, khi mình biết được cái chặng đường tu tập thì mình biết cái con đường thành tựu nó là có thể. Nhiều khi mình đi chùa mình đi kiếm chút phước về để cho công ăn việc làm nó trôi qua, thật ra nó không phải là vậy đâu. Đức Phật không hiện diện ra để giúp chúng ta công ăn việc làm suôn sẻ. Cái đó công ăn việc làm suôn sẻ rồi cũng chết, đâu có được vững bền đâu, cũng bệnh này kia. Nhưng mà mình diệt được cái gốc thì con ước mong mọi người đều tới học với thầy để mà thầy có cái gì chia sẻ. Thầy cũng rất là hoan hỷ vậy. Yeah, so we keep in touch, we continue, to study together. Yes. Dạ, thì mình cũng có cái chỗ để mà mình giữ liên lạc nhà mình giữ liên lạc. Đúng rồi. Dạ. Okay.
A-di-đà Phật. A-di-đà Phật. Rồi, chào. Nhân ngày Bye. 20 tháng 11 là ngày. Con kính chúc thầy pháp thể kinh an, huệ đăng thường chiếu, Phật sự viên thành, và Nam mô A Di Đà Phật. Today in Vietnam is 2011 is the day for the teacher day, and she wish your body and mind always supported, your life full of long, okay, and then full of Buddha in there for your continued teaching Dharma. Thank you, come on. Dạ rồi. Chúc nhà mình quan trọng nhất là về nhà thực hành hen, hạnh phúc cho mình nghe. Thực hành làm cho cái cuộc sống của mình hạnh phúc, và thiền định khi mà mình giữ trên đối tượng thiền, tự nhiên mình có một cái lực an vui, và đó là thực tế, không phải ai nói đâu, thầy nói nhưng mà không quan trọng, về thực hành và cái điều đó nó trở thành hiện thực. Cái điều đó là quan trọng lắm ạ, chứ không phải là, và cái lợi ích đó là cho bản thân mình hen, cho bản thân mình, và cái lợi lạc mình là những người Phật. Có nhiều khi các cô chú nghe đây và thành Phật trước thầy, nên là ai cũng có một cái cơ hội và có được cái Phật tánh ở trong ngang nhau hết á, không có ai đó. Đây là cái duyên cho mọi người. Dạ. Kính không? Dạ con xin tạm biệt. Okay. Xin sớm hẹn gặp lại. See you. Thank you. A Di Đà Phật. Yeah. A-di-đà Phật.